Chào mừng các bạn đã đến với kênh review phim Em là I Love You. Hôm nay mình sẽ kể cho mọi người nghe một bộ phim ngắn Trung Quốc có tên là Thế thân thiên kim. Bộ phim chỉ khoảng gần 2 tiếng nhưng hội tụ đủ combo, hai nữ chính giống nhau như tạc, thân phận tráo đổi, tổng tài bá đạo, đấu đá mưu mô, tình yêu và thù hận. Nếu bạn là fan của thể loại ngược ngọt cẩu huyết thì chắc chắn không thể bỏ qua bộ phim này. Mở đầu bộ phim là cảnh tượng thấm đẫm nước mắt khi nữ chính Du, một cô gái nghèo đang khẩn thiết cầu xin bác sĩ cứu bà ngoại, người thân duy nhất trên đời của cô. Nhưng hiện thực phũ phàng, muốn bệnh viện cứu người thì phải có tiền, một ca ghép gan cần phải có 1 tỷ, trong khi toàn bộ tài sản của hai bà cháu cô lại cũng chỉ có 300 triệu. Có lẽ số phận đều cho mỗi người một lối rẽ riêng, khi Du đang đi tới bờ vực tuyệt vọng, thì một biến cố đã đưa Du chạm tới bước ngoặt định mệnh của cuộc đời mình, thay đổi hoàn toàn cuộc đời của cô. Khi cô đang lang thang trên ngõ nhỏ, thì bất ngờ đụng phải một cô gái có khuôn mặt giống y hệt mình, nhưng lại có cốt cách tiểu thư quý phái, khác biệt hoàn toàn với cô gái nghèo như Du. Chưa kịp hoàn hồn định hình chuyện gì đang xảy ra, Du đã bị cô gái đó kéo vào một góc nhỏ, căn dặn cô tuyệt đối không được lên tiếng. Sau khi tạo chỗ trú ẩn an toàn cho Du, cô gái đó đã bị một đám người hung tợn đuổi kịp tới, một xiên tiễn khiến cô gái đó gục ngã xuống đất. Đám người đó vừa rời đi, liền xuất hiện một người đàn ông hốt hoảng chạy tới ôm lấy tấm thân toàn máu của cô gái ấy. Trước khi mất đi ý thức, cô gái chỉ kịp để lại một câu: "Có người ở Thẩm gia không muốn em trở về, anh hãy cẩn thận." Lần đầu trong đời phải chứng kiến một màn máu me đáng sợ như vậy, Du không chịu nổi cú sốc, liền tái phát bệnh tim mà rơi vào trạng thái nguy kịch. Nhờ vậy, người đàn ông mới phát hiện ra trên đời này còn có một người có khuôn mặt giống hệt với vị hôn thê của mình. Dù người đàn ông đã cố gắng đưa cô gái tới bệnh viện cấp cứu, nhưng vì vết xiên chí mệnh không có cách nào cứu chữa, cô gái ấy đã ra đi mãi mãi. Cũng lúc này, người đàn ông được bác sĩ cho biết trái tim của vị hôn thê của anh hoàn toàn phù hợp với Du, có thể thực hiện ca cấy ghép để cứu sống cô. Dù không đành lòng, người đàn ông cuối cùng đã quyết định cứu sống người con gái có khuôn mặt giống hệt vị hôn thê của mình, chuẩn bị cho một màn trả thù đẫm máu. Khi Du tỉnh lại đã thấy mình nằm trong bệnh viện, bên cạnh cô là một người đàn ông xa lạ lạnh lùng, tự nhận anh là vị hôn phu của cô. Du còn tưởng anh nhận nhầm cô với vị tiểu thư hôm trước, liền vội vàng giải thích với anh. "Anh nhận nhầm tôi với vị tiểu thư kia rồi, tôi không phải cô ấy đâu, tôi tên Hứa Tân Du." Hứa Tân Du đã chết rồi. Hiện giờ cô là Thịnh Miên. Nhìn vào dòng tên bệnh nhân ghi chữ Thịnh Miên trên tay, khiến Du mất nhận thức vì không phân biệt được thật giả, vì quá hoảng sợ mà bỏ chạy lên sân thượng. Hành động hoang đường này của cô khiến Tịch Hạc Niên vô cùng phẫn nộ. Trái tim hiện giờ của cô là của Thịnh Miên, cô có quyền gì để tìm đến cái chết? Lúc này Du mới bàng hoàng khi hiểu ra, hóa ra người chết là vị tiểu thư có khuôn mặt giống hệt cô, chính nhờ trái tim của cô ấy mà Du mới thoát khỏi cơn nguy kịch. Trong lúc thất thần, Du bất chợt lỡ sẩy chân té xuống khỏi sân thượng, cũng may Tịch Hạc Niên đã nhanh tay nắm được lấy tay cô. Anh tưởng cô thật sự muốn tự hẹo, liền dọa cô nếu còn làm càn thì anh sẽ rút ống thở của bà ngoại cô. Vừa nghe anh nhắc tới người bà mà mình trân quý nhất, Du liền bừng tỉnh mà mãnh liệt níu lấy sự sống của mình. Lúc này, Tịch Hạc Niên đã làm một cuộc trao đổi với Du, nhiệm vụ của cô thay Thịnh Miên tiếp tục sống, giúp giành lại mọi thứ thuộc về Thịnh Miên. Anh sẽ tìm những chuyên gia y khoa giỏi nhất chữa trị cho bà của cô. Cứ như vậy, thỏa thuận giữa hai người đã được thành giao. Từ giây phút ấy, Du dưới thân phận thiên kim Thịnh Miên chính thức bước vào thế giới quyền quý của những gia tộc lớn, nơi không ngừng xảy ra những cuộc chiến đấu đá nảy lửa tranh giành lợi ích, kể cả giữa những người thân trong nhà. Số phận đẩy đưa, một cô gái ngây thơ trong sáng với trái tim lương thiện như Du, ban đầu chỉ vì một lòng muốn cứu lấy người bà của mình. Làm thế nào từng bước bị cuốn vào vòng xoáy quyền lực, dần phải học cách trưởng thành, thậm chí phải đánh đổi cả lương tâm, tổn thương người thân bên cạnh mình. Một anh chàng tổng tài bá đạo vừa lạnh lùng nhưng cũng hết mực tình si như Tịch Hạc Niên. Làm thế nào mà trên con đường thực hiện kế hoạch trả thù, lại dần nảy sinh thứ tình cảm mãnh liệt với con cờ thế thân mà anh đã tạo ra. Các bạn hãy cùng Kiwi mèo con láu cá theo dõi các tình tiết tiếp theo của bộ phim nhé. Trước đó Thịnh Miên thật từ nước ngoài trở về là vì chủ tịch tập đoàn Minh Hà, cũng chính là ông nội của Thẩm Thịnh Miên, vì đột ngột lâm bệnh nặng mà cổ phiếu của tập đoàn chỉ trong vài ngày đã giảm mạnh 7,84%. Điều này khiến các thế lực trong công ty nhăm nhe dòm ngó. Sau khi sắp xếp bác sĩ cứu chữa cho bà ngoại của Du, Tịch Hạc Niên và cô chỉ có vỏn vẹn 2 ngày để luyện tập cho một cô gái nghèo như Du có được phong thái của một tiểu thư hào môn như Thịnh Miên, chuẩn bị đối đầu với những người trong gia đình họ Thẩm, đồng thời tìm ra những bí mật ẩn giấu bên trong, kẻ nào đã ra tay tàn nhẫn khiến Thịnh Miên ra đi mãi mãi. Sau khi hai người ngày đêm rèn luyện, rất nhanh đã tới ngày đầu tiên của kế hoạch.
Du Du lần đầu tiên xuất hiện dưới thân phận thiên kim Thịnh Miên, cô không khỏi bất an, tới nỗi trên mặt hiện rõ 4 chữ, tôi là giả mạo. Tính cách khác biệt hoàn toàn giữa Du Du và người con gái anh yêu, khiến mọi ảo giác của Tịch Hạc Niên trước đó đều tan biến. Anh lạnh lùng cảnh cáo cô. Trên mặt cô đang viết rõ 4 chữ tôi là giả mạo đấy, cô muốn chớt ở nhà họ Thẩm sao? Tôi sẽ diễn thật tốt. Tôi không cần cô diễn tốt. Tôi muốn cô là Thẩm Thịnh Miên. Lúc này, tại tập đoàn Minh Hà, các cổ đông đang xôn xao đề nghị bãi nhiệm ông nội của Thịnh Miên, bổ nhiệm Thẩm Thần Khải, con trai của lão chủ tịch lên làm người kế nhiệm để giải quyết khủng hoảng này. Trong lúc mọi người đều nhiệt tình biểu quyết ủng hộ cho lão ta, Tịch Hạc Niên đã kịp thời đưa Thịnh Miên tới nơi. Trước tình huống bất ngờ nằm ngoài dự tính, cả Thẩm Thần Khải và các cổ đông đều hoang mang trước sự xuất hiện của Thẩm Thịnh Miên. Khi nhìn thấy Thịnh Miên vẫn còn lành lặn không hề hấn gì mà đứng ở đây, ông chú Thẩm Thần Khải như không thể tin nổi vào mắt mình, liền buột miệng mà thốt lên, sao cháu vẫn còn sống? Sao cháu lại không thể còn sống? Sự chột dạ của lão ta đã bán đứng ông ta, tin chắc rằng cái chết của Thịnh Miên thật chắc chắn không thể không liên quan tới ông ta. Sau khi biết Thịnh Miên là cháu gái của chủ tịch, các cổ đông đều đồng loạt tán thành việc cô trở thành người kế nhiệm, là bởi vì công ty này là do một tay bố mẹ cô khi còn sống đã gây dựng nên mới có được ngày hôm nay. Nhận thấy tình thế bất lợi cho bản thân, Thẩm Thần Khải bắt đầu vẽ vời để khiến mọi người nghi ngờ Thịnh Miên là kẻ giả mạo. Hắn dùng lý do Thịnh Miên đã ở nước ngoài suốt 20 năm qua, người duy nhất biết mặt cô chỉ có lão chủ tịch hiện đang hôn mê, mà Thịnh Miên hiện tại rất có thể do một người khác dùng phương pháp thẩm mỹ để giả mạo thành. Trước những lời ly gián có chủ đích lại vô cùng hợp lý của lão ta, các cổ đông lại một lần nữa rơi vào tiến thoái lưỡng nan, họ đều rất lo ngại việc công ty rơi vào tay người ngoài. Nhưng Thịnh Miên đã rất nhanh trí khi hỏi ngược lại Thẩm Thần Khải. Chú vừa nghĩ Thịnh Miên cháu không thể còn sống, lại khẳng định chắc nịch như thể cháu là kẻ giả mạo. Chẳng lẽ chú đã cho người rớt Thịnh Miên thật sao? Câu hỏi đi vào trọng tâm này một lần nữa lật ngược tình thế, nắm chặt lấy sự chột dạ luống cuống của lão ta. Thịnh Miên và Tịch Hạc Niên phối hợp ăn ý cùng nhau dồn lão ta vào thế bí. Nếu chú đã 20 năm không gặp cháu, chú làm cách nào chứng minh cháu không phải Thẩm Thịnh Miên? Cô ấy là cháu gái mà lão chủ tịch yêu quý nhất, chỉ cần đưa cô ấy tới gặp lão chủ tịch, mọi chuyện sẽ rõ ràng ngay thôi. Lo sợ lão chủ tịch nhìn thấy Thịnh Miên sẽ lập tức cho cô làm người kế nhiệm, Thẩm Thần Khải liền rơi vào cái bẫy mà Tịch Hạc Niên đã giăng sẵn. Lão ta nhân lúc Thịnh Miên không để ý, chạy tới kéo áo của cô xuống để hòng chứng minh cô là giả mạo. Nhưng vết thẹo trên người Thịnh Miên thật lại khiến lão ta đứng hình kinh ngạc, bởi vì nó giống hệt với vết thẹo của Thịnh Miên khi còn nhỏ. Lão ta đâu thể biết rằng, từng đường đi nước bước đã được Tịch Hạc Niên tính toán tỉ mỉ. Để tạo nên một Thịnh Miên thật tới hoàn hảo, anh đã dẹt lên người Du Du một vết thẹo y hệt của Thịnh Miên. Nhờ vậy, bước đầu của kế hoạch thành công mỹ mãn, Du Du dưới thân phận của Thịnh Miên chính thức được đưa vào danh sách bầu cử người kế nhiệm. Còn Thẩm Thần Khải chỉ có thể tiếc đức ruột nhìn vị trí chủ tịch tuột mất khỏi tầm tay. Thử thách tiếp theo có lẽ sẽ có chút khó khăn, khi mà người Thẩm Thịnh Miên phải đối mặt chính là những người thân trong nhà họ Thẩm, bởi họ đã từng gặp cô khi còn nhỏ, có nhiều hiểu biết về Thịnh Niên thật. Sau khi Tịch Hạc Niên cho Thịnh Miên thời gian nghỉ ngơi, anh đã đưa cô ấy trở về nhà họ Thẩm. Vừa vào tới cửa, cô đã bị lão quản gia trong nhà thăm dò khi thấy cô nhìn ông ấy với ánh mắt lạ lẫm. Cũng may cô đã nắm rõ thân phận của từng người nên đã nhanh chóng vượt qua được cửa ải đầu tiên. Lúc này, người thật sự khó đối phó đã xuất hiện, chính là dì ruột của Thịnh Miên, Thẩm Tịnh Văn. Bà ta ngoài mặt niềm nở chào đón cô trở về, nhưng lại kiếm cớ là đang ốm, để lão quản gia tiếp đón rồi tìm cách tóm được điểm yếu của cô. Theo kế hoạch, Tịch Hạc Niên giả vờ nhận cuộc gọi quan trọng, để Thịnh Miên ở lại một mình với lão quản gia. Trong lúc tham quan ngôi nhà, Thịnh Miên đã nhìn thấy sợi dây chuyền được đặt sẵn ở bàn, liền giả vờ nhận đó là quà của bố mẹ quá cố đã tặng cô khi còn nhỏ. Như vớ được vàng, lão quản gia liền tới chất vấn hỏi cô là ai, vì sao lại giả mạo tiểu thư Thịnh Miên. Đúng như dự tính, cô liền đưa ra sợi dây chuyền của Thịnh Miên thật, liền nhanh chóng qua mặt được lão quản gia. Qua chuyện vừa rồi, Thịnh Miên nghĩ rằng lão quản gia thâm sâu khó lường này chắc chắn là người của Thẩm Thần Khải, còn người gì vừa nãy vô cùng hiền dịu ân cần, chắc hẳn là một người tốt. Trước sự ngây ngô của cô, Tịch Hạc Niên đã nhanh chóng đưa ra lời cảnh tỉnh, người trông càng vô hại thì càng nguy hiểm, ngoài tôi ra, cô đừng có tin vào ai. Sau khi xong xuôi mọi chuyện, để tránh làm lộ sơ hở, cứ như vậy, nụ hôn đầu của cô đã trao cho người đàn ông lạnh lùng này. Nhờ vậy mà mối quan hệ giả của hai người đã qua mắt được lão quản gia. Sáng sớm hôm sau, lão quản gia lại tự tiện xông vào phòng ngủ của hai người, thông báo lão chủ tịch đã tỉnh và muốn gặp mặt Thịnh Miên. Đối mặt với người ông thân thiết với Thịnh Miên thật nhất, cô lo sợ rằng thân phận giả mạo của mình sẽ bị bại lộ. Nhưng nỗi bất an ấy đã nhanh chóng tan biến khi lão chủ tịch không có chút mảy may nghi ngờ về cô,
còn muốn nhanh chóng để cô làm người kế nhiệm mới. Thẩm Thân Khải vốn đang âm thầm bàn với Thẩm Tịnh Văn cách lật tẩy thân phận giả mạo của Thịnh Miên, vừa nghe lão chủ tịch nói vậy, lão ta liền nhảy cẫng lên. Con đã cống hiến cho công ty suốt bao năm qua, sao bố có thể giao lại cho một con nhóc không biết cái gì như vậy chứ? Nhưng lão chủ tịch lại vô cùng kiên định, ông ấy cho Thịnh Miên 1 tháng để chứng minh năng lực. Nếu cô có thể khiến doanh thu công ty tăng lên 30%, thì cô sẽ được trở thành người kế nhiệm mới. Lo sợ công ty rơi vào tay Thịnh Miên, Thẩm Thân Khải càng gấp rút muốn chứng minh Thịnh Miên là giả mạo. Lão ta cho người tung tin giả là đã có manh mối về kẻ chủ mưu hại Thịnh Miên, thành công tách được Tịch Hạc Niên rời khỏi Thịnh Miên. Thẩm Thân Khải và Thẩm Tịnh Văn cùng nhau lên kế hoạch nói lời ngon ngọt để dụ Thịnh Miên xét nghiệm máu rồi hiến tủy cho lão chủ tịch. Nhận ra mình đã rơi vào cái bẫy mà họ đặt ra, Thịnh Miên cuống quýt muốn gọi điện cầu cứu Tịch Hạc Niên, nhưng anh đang gấp rút trên đường truy tìm hung thủ nên không thể nghe máy. Thịnh Miên thân cô thế cô, vừa không thể quyết liệt chống đối nếu không thân phận sẽ bị lộ tẩy, lại vừa không thể phản kháng lại trước sự khống chế của 3 người nhà họ Thẩm, cuối cùng cô vẫn bị họ lấy máu đem đi xét nghiệm. Nghĩ tới bí mật sắp bị bại lộ, Thịnh Miên vô cùng bất an trong lòng. Lúc này bên phía Tịch Hạc Niên mới phát hiện anh đã bị kẻ địch tính kế đánh lạc hướng, anh liền gấp rút trở về để cứu Thịnh Miên. Cũng may mọi chuyện chưa quá muộn, khi bác sĩ trên đường đem máu đi làm xét nghiệm, Tịch Hạc Niên đã kịp thời cho người tới đánh lạc hướng anh ta. Rồi nhân lúc loạn lạc, Tịch Hạc Niên đã trộn lẫn máu của mình vào lọ máu của Thịnh Miên, khiến lọ máu của Thịnh Miên bị nhiễm bẩn dẫn tới kết quả kiểm tra không hợp lệ. Điều này khiến Thẩm Thần Khải nổi đoá lên không chịu chấp nhận. Lão ta muốn lập tức làm cuộc xét nghiệm khác, nhưng vì kết quả xét nghiệm của Thẩm Tịnh Văn có kết quả tương thích có thể hiến tủy cho lão chủ tịch, nên kế hoạch đổ bể. Bây giờ lão ta mới nhớ tới người mà lão ta đã nhìn thấy khi nãy, liền chắc chắn là do Tịch Hạc Niên giở trò. Nhưng vì lão ta không có chứng cứ, Tịch Hạc Niên chỉ cần vài câu đã có thể khiến lão ta đuối lý mà thừa nhận hiến tủy chỉ là cái cớ để xác nhận thân phận của Thịnh Miên. Chỉ đến khi Thịnh Miên nhanh trí hỏi về tung tích của Thịnh Miên thật, mới khiến lão ta chột dạ mà không nói nên lời. Thẩm Tịnh Văn vốn là người thâm sâu khó lường, nhận thấy không thể hấp tấp hành sự để lộ sơ hở. Bà ta liền khôn khéo để Thịnh Miên rời đi. Thẩm Thân Khải bản tính vốn bốc đồng, lão ta nổi đoá lên chất vấn Thẩm Tịnh Văn, nếu cứ để yên thì tập đoàn sẽ rơi vào tay cô ta đó. Nhưng bà ta lại vô cùng bình thản phân tích, nếu cứ hành động bốc đồng rồi để lão chủ tịch phát hiện họ đối phó với con gái duy nhất của anh chị cả, thì ngay cả một phần tài sản cũng khó lấy được. Nếu đó thật sự là Thịnh Miên, thì cô ta có quyền được một phần tài sản, nhưng nếu đó là đồ giả mạo, sớm muộn gì cũng sẽ để lộ sơ hở thôi. Nhờ vậy, Thẩm Thân Khải mới bình tĩnh lại suy xét mọi chuyện. Toàn bộ nhà họ Thẩm là của tao, Thịnh Miên mày sớm muộn gì cũng phải cút khỏi nhà họ Thẩm thôi. Sau khi vượt qua chuỗi thử thách đầy ải gian truân vừa rồi, Hứa Tân Du đã cho Tịch Hạc Niên thấy được sự thay đổi vượt ngoài mong đợi của cô. Không còn là cô gái mềm yếu ngày nào, giờ đây Hứa Tân Du đã có thể thích nghi với thân phận tiểu thư Thịnh Miên, mạnh mẽ đối mặt với những con cáo già trong nhà họ Thẩm, thậm chí còn có thể lạnh lùng, danh mãnh từng bước khiến ông chú Thẩm Thần Khải phải nín họng mà chịu thua. Cô cũng đã hiểu ra rằng, trong ngôi nhà mà bất cứ ai cũng có thể trở thành kẻ thù này, kể cả người lúc nào cũng bày ra khuôn mặt ôn hòa thánh thiện nhất, cũng có thể làm hại cô bất cứ lúc nào. Ngoài Tịch Hạc Niên, cô không thể tin tưởng bất cứ ai. Nhưng cũng chính vì vậy mà sự nguy hiểm sẽ kéo tới càng nhanh, tài sản của Thẩm gia chính là một miếng thịt mỡ béo bở, Thịnh Miên chính là trở ngại lớn nhất với đám người kia. Để đảm bảo an toàn cho Hứa Tân Du, Tịch Hạc Niên đã đề nghị cô đi đâu làm gì cũng phải báo cho anh. Hứa Tân Du cứ tưởng Tịch Hạc Niên lo lắng cho mình, nhưng khi nghe anh nói, tôi không quan tâm cô sống chết thế nào, nhưng chỉ cần cô vẫn là Thịnh Miên, tôi sẽ bảo vệ cô bằng bất cứ giá nào. Lúc này cô mới chợt tỉnh ngộ, nhận ra bản thân lại suy tâm vọng tưởng một người lạnh lùng như Tịch Hạc Niên lại quan tâm mình. Anh ta thậm chí còn bắt cô phải thức suốt đêm để ghi nhớ thông tin chuẩn bị tác chiến. Nhưng ngay ngày đầu tiên làm việc ở tập đoàn dưới thân phận của Thịnh Miên, Hứa Tân Du đã phải đối mặt với rắc rối lớn. Mỗi năm tập đoàn Minh Hà đã chi rất nhiều tiền để bảo dưỡng thiết bị. Chỉ còn 8 ngày nữa là tới ngày ra mắt vòng cổ Imber, chỉ tính riêng chi phí quảng bá và tiếp thị đã bỏ ra 200 tỷ. Vậy mà ngay lúc này nhà máy sản xuất lại xảy ra vấn đề khiến sản phẩm chủ lực bị lỗi hàng loạt. Nếu không thể ra mắt sản phẩm đúng thời gian, chuyện sản phẩm bị lỗi chắc chắn sẽ bị bại lộ. Đến lúc đó, danh tiếng suốt 20 năm qua của tập đoàn sẽ lao dốc không phanh, khiếu nại và hủy đơn sẽ nhấn chìm tập đoàn. Ngay cả khi nhà máy có thể sản xuất một lô hàng khác, nhưng hiện giờ không ai dám mạo hiểm. Nếu sản xuất ra lô hàng này vẫn tiếp tục gặp vấn đề, thì số ngày tập đoàn Minh Hà sụp đổ chỉ còn tính trên đầu ngón tay. Chưa từng có tiền lệ này xảy ra, vậy mà ngay ngày đầu tiên Thịnh Miên tới làm việc lại xảy ra chuyện lớn như vậy. Hai người nghi ngờ có người nhúng tay vào giở trò. Chuyện tới nước này, Tịch Hạc Niên đành phải để Thịnh Miên một mình tới cuộc họp cổ đông, anh phải đích thân tới xưởng sản xuất điều tra. Trước khi đi, anh dặn cô bất kể các cổ đông hỏi gì,
cô cũng hãy giả vờ suy nghĩ và tránh trả lời trực tiếp. Nghĩ tới việc phải một mình đối mặt với các nhân vật tai to mặt lớn trong công ty, Hứa Tân Du phải luôn tự nhắc nhở mình là Thẩm Thịnh Miên, con cháu của nhà họ Thẩm. Nhưng vừa vào tới nơi, các cổ đông đã luôn phiên oán thán về sự cố lần này. Trong lúc mọi người đang xôn xao bàn luận, Thẩm Thần Khải lại trực tiếp nhắm sự chú ý vào Thịnh Miên đang ngồi thu mình. Ông ta cố tình nhấn mạnh vào việc cô là người được đích thân lão chủ tịch chọn, còn là người từng theo học chuyên ngành thiết kế trang sức và quản trị kinh doanh ở nước ngoài, cố tình đào bới để tìm ra nhược điểm của cô. Nhớ tới lời Tịch Hạc Niên dặn dò khi nãy, Thịnh Miên khôn khéo bày tỏ rằng trước tiên cô muốn nghe ý kiến của các cổ đông, những người hiểu rõ về tập đoàn Minh Hà nhất. Thẩm Thần Khải vì muốn loại bỏ nhân sự của lão chủ tịch để thay bằng người của mình, lão ta lấy lý do lợi nhuận của tập đoàn mấy năm nay đã giảm sút, trực tiếp đề nghị đóng cửa nhà máy sản xuất hiện tại và thuê công ty thiết kế bên ngoài để cải tiến. Điều này đồng nghĩa với việc rất nhiều người sẽ phải bị sa thải. Ý kiến này của lão ta được các cổ đông nhiệt tình hưởng ứng. Vốn dĩ khoản đầu tư dồn vào công nhân nhà máy và bảo dưỡng thiết bị đã rất tốn kém, bây giờ lại xảy ra sự cố nghiêm trọng như vậy. Họ đều cho rằng đã đến lúc cần thích nghi với mô hình hợp tác mới để giảm thiểu chi phí sản xuất, vừa có thể nâng cao chất lượng, vừa có thể giảm giá bán ra thị trường, kích thích nhu cầu mua hàng của mọi người. Lý lẽ của họ đưa ra quá mức hợp lý, Thịnh Miên vốn yếu thế lại càng yếu thế hơn. Trong lúc nguy cấp này lại không nhận được phản hồi từ Tịch Hạc Niên đang đi kiểm tra nhà máy, anh chỉ để lại một câu nói nhà máy sản xuất không hề có vấn đề gì. Đúng lúc này, nữ thư ký đã theo yêu cầu của cô khi nãy mà mang bản thiết kế của vòng cổ Imber tới. Vừa nhìn thấy bản thiết kế, Thịnh Miên liền nhận ra, nếu vấn đề không phải đến từ nhà máy, vậy thì chắc chắn đến từ bản thiết kế. Nhưng Thẩm Thần Khải lại coi thường cô chỉ là sinh viên mới tốt nghiệp, làm sao có thể bắt bẻ nhà thiết kế cao cấp của tập đoàn. Nhưng với những kiến thức đã học được từ Tịch Hạc Niên suốt thời gian qua, Thịnh Miên đã tự tin nêu ra sai lầm sơ đẳng nhất của bản thiết kế này. Thiết kế chỗ nối hoàn toàn không tương thích với vật liệu, sẽ gây ra đứt gãy. Đây là lỗi sơ đẳng ngay cả một sinh viên học thiết kế cũng sẽ không mắc phải. Nhưng nó lại xuất hiện trong bản thiết kế của nhà thiết kế tập đoàn Minh Hà chúng ta, đã vậy còn được xét duyệt đưa vào sản xuất hàng loạt. Lúc này, Thẩm Thần Khải mới thấm câu, không sợ kẻ địch mạnh, chỉ sợ đồng đội ngâu như heo. Để giờ đây hắn phải nhận sự chỉ trích ngược lại của các cổ đông, chỉ biết ngậm ngùi nói sẽ về hỏi lại nhóm thiết kế do lão ta phụ trách. Phần 1 của bộ phim Thế Thân Thiên Kim đến đây là hết rồi, phần 2 sẽ nhanh chóng được phát sóng ngay thôi. Các bạn hãy nhấn like và đăng ký kênh để nhận thông báo sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.